Chào mừng mọi người đã trở lại với kênh của Bún Xin Direction, nơi chúng ta sẽ cùng mổ xẻ những tác phẩm điện ảnh không phải chỉ bằng mắt thường mà bằng triết học và cấu trúc của kịch bản. Bạn có thể đối mặt với cái chết như thế nào? Câu hỏi này nghe có vẻ là triết lý và xa vời, cho đến khi chúng ta nhận ra rằng chiến tranh không phải là một sự kiện, chiến tranh là một môi trường nơi mọi nhân vật đều bị dồn vào thế giới hạn cuối cùng của lòng dũng cảm. Bây giờ chúng ta hãy cùng đặt nền móng trước nhé. Mưa Đỏ không chỉ là phim, nó là một hiện tượng. Nó tái hiện một trong những trận chiến khốc liệt và bi tráng nhất trong lịch sử Việt Nam, chiến dịch 81 ngày đêm bảo vệ thành cổ Quảng Trị năm 1972. Còn với bối cảnh phim thì sao? Mùa hè đỏ lửa, địa điểm, thành cổ, một địa danh mà mỗi mét đất đều thấm máu, và điều tuyệt vời nhất là đạo diễn Đặng Thái Huyền đã mạnh dạn cho lối kể chuyện thông qua một tiểu đội tiền phương, những gương mặt trẻ măng từ Bắc vào Nam. Còn về thành tích của phim thì sao? Rực rỡ. Không chỉ lập kỷ lục về doanh thu cho phòng phim cách mạng, cán mốc 100 tỷ nhanh nhất, mà còn được Việt Nam chọn đề cử sơ bộ cho hạng mục phim quốc tế xuất sắc nhất tại Oscar lần thứ 98. Đây là một tuyên bố mạnh mẽ, và điều đáng ngưỡng mộ nhất đó chính là sự tận hiến. Chúng ta đã biết ekip đã phải tái tạo bối cảnh thành cổ Quảng Trị năm 1972 khốc liệt như thế nào, và họa sĩ thiết kế Đào Trọng Tùng đã tái tạo bối cảnh, đến các diễn viên Trọng Lân, Đỗ Nhật Hoàng, Lê Hạ Anh phải trải qua một môi trường khắc nghiệt, ăn uống và sống trong bùn đất để có được sự chân thực. Mưa Đỏ không chỉ là điện ảnh, nó là một nghi lễ tri ân đòi hỏi sự đầu tư nghiêm túc nhất. Nhưng bây giờ, hãy đi vào phần quan trọng nhất, luận điểm chính của video này. Tôi cho rằng Mưa Đỏ không chỉ là một bộ phim chiến tranh hay, nó là một kiệt tác điện ảnh vì đã sử dụng kỹ thuật kịch bản chia sẻ ánh sáng, share focus, để khám phá chủ đề triết học về chủ nghĩa anh hùng vô danh, điều mà các phim chiến tranh trước đây của Việt Nam hiếm khi làm được. Cụ thể, đây là luận điểm của tôi. Mưa Đỏ thành công vĩ đại vì nó đã phân tán ánh sáng kịch bản khỏi một nhân vật anh hùng duy nhất như thường thấy, để tập trung vào ý chí tập thể của tiểu đội 1. Bằng cách này, Đặng Thái Huyền đã chuyển đổi câu chuyện về một sự kiện bi tráng thành một tuyên ngôn nhân loại về sự hy sinh cá nhân, không nhằm mục đích tuyên truyền mà nhằm mục đích xác nhận giá trị của từng giọt máu đã đổ xuống dòng sông Thạch Hãn. Nghĩa là phim không tôn vinh một người hùng, phim tôn vinh sự lựa chọn của hàng trăm người anh hùng vô danh. Phim muốn khán giả hiểu rằng nếu Cường không hy sinh thì Tú phải hy sinh, và nếu Tú không ngã xuống thì Sen phải gánh vác. Đây là một sự tiến bộ lớn về cấu trúc kể chuyện, giúp phim chạm đến tầng sâu hơn của cảm xúc và tránh xa cái bẫy của sự tô hồng. Nhưng nói thì dễ, làm thế nào để thực thi điều đó trên màn ảnh? Một đạo diễn không thể chỉ nói tôi muốn tập trung vào tập thể và mong khán giả hiểu. Họ phải sử dụng ngôn ngữ của điện ảnh. Và ở chương này, chúng ta sẽ cùng bóc tách bộ phim giống như một kỹ sư mổ xẻ một cỗ máy, để xem đạo diễn Đặng Thái Huyền và ekip đã sử dụng 4 công cụ: kịch bản, đạo diễn hình ảnh, âm thanh và cuối cùng là diễn xuất, để ép chúng ta phải cảm nhận luận điểm đó như thế nào nhé. Đầu tiên, đó chính là kịch bản. Một bộ phim chiến tranh Hollywood truyền thống như Giải cứu binh nhì của đạo diễn Steven Spielberg thường đi theo cấu trúc kể chuyện 3 hồi và hành trình người hùng rất rõ ràng. Chúng ta đi theo một người hùng vượt qua thử thách và đạt được chiến thắng hoặc sự hy sinh. Còn Mưa Đỏ ném cấu trúc đó ra ngoài cửa sổ. Dựa trên các phân tích và phỏng vấn, tôi nhận thấy Đặng Thái Huyền và nhà văn Chu Lai không xây dựng một đường thẳng, họ xây dựng một cấu trúc mạng lưới. Nhân vật chính phim không phải là Cương, không phải là Tạ, không phải là Sen, cũng không phải là O Hồng. Nhân vật chính đó chính là tiểu đội 1. Kịch bản sử dụng một kỹ thuật mà tôi gọi là sự trao gậy cảm xúc. Hãy để ý, khi một nhân vật bắt đầu bước lên và trở thành người hùng thì kịch bản ngay lập tức chuyển gánh nặng đó sang người khác. Cương được xây dựng như một tiểu đội trưởng gương mẫu, nhưng ngay sau khi anh ta bắt đầu tỏa sáng thì kịch bản dìm anh ta xuống bằng một quyết định khó khăn và chuyển ánh sáng ra sự ngây thơ của Sen. Khi Sen bắt đầu trưởng thành, ánh sáng lại chuyển sang O Hồng, người đại diện cho sự kiên cường của hậu phương. Không một ai được phép chiếm sóng quá lâu trong bộ phim này. Hơn nữa, đây không phải là một cấu trúc 3 hồi, đây là một cấu trúc bị vây hãm. Hồi 1 thiết lập rất ngắn, hồi 3 giải quyết cũng rất ngắn. Toàn bộ 70% thời lượng phim là hồi 2 kéo dài, nó mô phỏng chính xác 81 ngày đêm bị vây hãm. Mục tiêu của nhân vật không phải là đánh bại kẻ thù, vì họ không thể. Mục tiêu là tồn tại và giữ đất. Một mục tiêu mà kịch bản thay đổi từ chiến thắng sang tồn tại. Áp lực sẽ chuyển thành động lực bên ngoài sang tâm lý bên trong. Và đây là lúc chia sẻ sự ánh sáng phát huy tác dụng. Mỗi nhân vật đều phải gánh vác một phần trong sự sụp đổ tâm lý đó. Đây là một sự lựa chọn kịch bản cực kỳ thông minh, vì nó chính là nền tảng kỹ thuật cho luận điểm của chúng ta. Ok, kịch bản đã vững, nhưng làm sao để có thể thực hiện hóa sự vây hãm đó? Đầu tiên, hãy nói về cái tên Mưa Đỏ. Màu đỏ không chỉ là máu, trong bộ phim này màu đỏ là một nhân vật. Đó là mưa bom B-52, Red Brands. Đó là lá cờ, Red Flag. Đó là đất Ba Gian, Red Son. Và nó là lòng căm thù, Red Anger. Các nhà phê bình quốc tế đã chỉ ra rằng bộ phim đã sử dụng một bảng màu cực kỳ ngột ngạt. Họa sĩ thiết kế Đào Trọng Tùng, theo các bài phỏng vấn, đã biến thành cổ thành một thế giới chỉ có 2 màu,
màu xám của buồn lầy và màu đỏ của sự hủy diệt. Hãy để ý, bất cứ khi nào có cảnh flashback, hồi tưởng về gia đình, về hòa bình, bảng màu sẽ lập tức thay đổi. Nó trở nên trong trẻo, bão hòa và đầy ánh nắng. Đặng Thái Huyền đã làm điều đấy để làm gì? Để tra tấn tâm lý của khán giả. Bà ấy đã cho chúng ta nếm trải sự ấm áp của hòa bình, chỉ để giật chúng ta quay trở lại với sự tàn khốc của chiến hào. Sự tương phản đó khi chúng ta giống như là một người lính, cảm thấy thành cổ là một địa ngục trần gian. Và kỹ thuật quay phim sử dụng rất nhiều cú máy dài long take, cầm tay, handheld, chạy theo nhân vật trong chiến hào. Tại sao? Bởi vì khi máy quay không tắt, khán giả cũng không thể thoát ra. Chúng ta bị buộc phải di chuyển theo cùng tiểu đội một và nghe tiếng thở của họ, cảm nhận sự hỗn loạn. Chúng ta trở thành một thành viên của tiểu đội. Và khi chúng ta là một phần của họ, sự hy sinh của bất kỳ ai trong số họ cũng chính là sự hy sinh của chính chúng ta. Và hãy nói về thứ mà nhiều người bỏ qua, âm thanh. Trong một bộ phim chiến tranh, thứ đáng sợ nhất không phải là tiếng nổ, mà là sự im lặng ngay trước tiếng nổ. Trong một bài phê bình trên tạp chí âm thanh đã gọi thiết kế âm thanh của Mưa Đỏ là một nhân vật chính, và tôi đồng ý. Phim sử dụng một kỹ thuật giải động cực lớn. Có những lúc vặn hết cỡ âm lượng, tiếng bom B-52, tiếng pháo kích. Chúng không chỉ nổ, chúng gầm, âm thanh tần số thấp rung lên, khiến lòng ngực của chúng ta rung động. Đó là âm thanh của sự hủy diệt. Nhưng ngay sau đó, phim ném chúng ta vào một không gian tĩnh lặng tuyệt đối trong hầm trú ẩn. Chúng ta chỉ nghe thấy tiếng thở, những tiếng nhỏ giọt, tiếng thì thầm. Sự tương phản này tạo ra một trạng thái căng thẳng tâm lý mà các cựu chiến binh thường gọi là căng như dây đàn. Bạn không biết khi nào mà quả bom tiếp theo sẽ rơi. Cuối cùng, yếu tố liên kết tất cả lại là diễn xuất. Nếu Mưa Đỏ chọn một ngôi sao hạng A thì luận điểm chia sẻ ánh sáng của chúng ta sẽ sụp đổ. Nhưng Đặng Thái Huyền, một nữ đạo diễn quân đội, đã chọn một dàn diễn viên trẻ, đồng đều, và bà ấy đã hành hạ họ. Các bài phỏng vấn hậu trường đều xác nhận các diễn viên đã phải sống trong bùn đất, trải qua những cảm giác quay nghẹt thở của bom đạn. Tại sao sự hành hạ này lại quan trọng? Bởi vì máy quay không biết nói dối. Khán giả có thể nhìn thấy sự mệt mỏi, sự tuyệt vọng thật bên trong khuôn mặt của diễn viên. Đỗ Nhật Hoàng, vai Cường, không diễn anh hùng, anh ta diễn trách nhiệm. Ánh mắt của anh ta nặng trĩu gánh nặng của tiểu đội. Lê Hạ Anh không diễn yếu đuối, cô ấy diễn sự kiên cường của hậu phương gồng gánh nỗi đau. Lê Hoàng Long vai Sen diễn sự chuyển đổi từ một cậu bé ngây thơ thành một người lính chỉ trong vài ngày. Và quan trọng nhất là họ diễn cùng nhau. Họ không cố chiếm spotlight của nhau, họ phản ứng với nhau. Và khi một người ngã xuống, nỗi đau hiện lên trên 10 khuôn mặt khác. Chính sự đồng đều trong diễn xuất này là mảnh ghép cuối cùng, chứng minh rằng Mưa Đỏ không phải là một câu chuyện về một người, nó là một câu chuyện về một thế hệ. Như vậy, chúng ta đã thấy từ cấu trúc kịch bản mạng lưới đến nghệ thuật quay phim tương phản, đến âm thanh động và diễn xuất tập thể. Tất cả mọi yếu tố kỹ thuật đều được Đặng Thái Huyền sử dụng như một nhạc trưởng. Tất cả đều hướng về một mục tiêu duy nhất, chứng minh rằng chiến thắng không được tạo nên bởi một cá nhân, mà bởi sự hy sinh vô danh của cả một tập thể. Nhưng phân tích kỹ thuật là chưa đủ. Tại sao những biểu tượng này là quan trọng? Ý nghĩa tâm lý đằng sau những người lính này là gì? Chúng ta sẽ cùng đi vào phần sâu nhất của bộ phim. Như đã nói, Mưa Đỏ không có một main character nhân vật chính duy nhất, nó có một main collective, tập thể chính. Đây là một kỹ thuật cực kỳ khó vì đạo diễn phải khiến chúng ta quan tâm đến tất cả bọn họ. Đặng Thái Huyền đã làm điều này bằng cách sử dụng các nguyên mẫu kinh điển, biến tiểu đội 1 trở thành một xã hội thu nhỏ. Cường, người lãnh đạo hay gánh nặng. Cường không phải là một người anh hùng phô hào xung phong, anh ta là nguyên mẫu của trách nhiệm. Gánh nặng của anh ta không phải là giết bao nhiêu địch, mà là làm thế nào để đưa được những đứa em của mình trở về. Mỗi quyết định của Cường đều nhuốm màu bi kịch. Còn Sen, người ngây thơ, đây là một nguyên mẫu quan trọng nhất và chúng ta sẽ nói kỹ ở phần sau. Sen đại diện cho tuổi trẻ bị ném vào cuộc chiến. Sự ngây thơ của cậu ta chính là thước đo cho sự tàn khốc của chiến tranh. Còn về O Hồng, sự kiên cường. O Hồng là nguyên mẫu của hậu phương. Cô ấy là biểu tượng của vùng đất Quảng Trị, bị giày xéo nhưng không bao giờ khuất phục. Cô ấy không cầm súng, nhưng sự tồn tại của cô ấy chính là lý do để người lính chiến đấu. Đây chính là điểm mà các nhà phê bình quốc tế đánh giá cao nhất. Bộ phim đã dám làm nên một điều mà các phim cách mạng trước đây e ngại, đó chính là nhân tính hóa người lính ở phía bên kia. Người lính Việt Nam Cộng Hòa trong phim không phải là một con quái vật vô nhân tính. Anh ta cũng trẻ, anh ta cũng sợ hãi, anh ta cũng chiến đấu vì lý tưởng của mình. Bằng cách tạo ra nguyên mẫu gương này, Mưa Đỏ đã nâng tầm vóc của mình. Nó không còn là cuộc chiến giữa thiện và ác, nó là một bi kịch dân tộc, nơi những người anh em phải chĩa súng vào nhau. Đây là một bước tiến lớn về tư duy làm phim hòa giải dân tộc. Một kiệt tác không bao giờ nói thẳng, nó dùng biểu tượng, và Mưa Đỏ ngập tràn biểu tượng. Chúng ta phải phân tích 3 biểu tượng lớn nhất của bộ phim. Thứ nhất, đó chính là tựa đề Mưa Đỏ. Chúng ta đã nói ở chương 2, màu đỏ là một nhân vật, nhưng nó còn sâu hơn thế. Mưa
là thứ tự nhiên, thanh tẩy. Đỏ là máu, là bạo lực. Mưa đỏ là một hình ảnh tương phản nghịch lý. Nó là sự bình thường hóa của cái chết, nơi bom đạn rơi nhiều như mưa, khi máu chảy nhiều như nước, và thì sự hy sinh trở thành một điều tất yếu. Nó là sự tàn khốc của cuộc chiến 81 ngày đêm, nơi cái chết là một cơn mưa không thể tránh khỏi. 2. Thành cổ Quảng Trị. Thành cổ trong phim không phải là một địa điểm, nó là một cái lồng và là một ngôi mộ tập thể. Ở chương 2 chúng ta đã nói về cấu trúc vây hãm. Thành cổ chính là hiện thân của cấu trúc đó. Nó là nơi các nhân vật không thể thoát ra, họ bị nhốt vào trong nó cùng với cái chết. Và các bài phân tích lịch sử đều chỉ ra rằng thành cổ năm 1972 là cối xay thịt. Bộ phim đã biến ý niệm đó thành hình ảnh một ngôi mộ không nắp đậy. 3. Sông Thạch Hãn. Ok, bây giờ chúng ta sẽ phải nói về con voi trong phòng. Rất nhiều tranh cãi đã nổ ra. Có thật sự khốc liệt như vậy không? Các cựu chiến binh đã nói gì? Phim có tuyên truyền không? Đầu tiên, hãy nói về sự thật lịch sử. Chính đạo diễn Đặng Thái Huyên cũng đã trả lời phỏng vấn rằng tôi không thể ôm hết lịch sử lên phim. Với tư cách là một nhà phê bình thì tôi phải nói rằng bà ấy hoàn toàn đúng. Trong một bộ phim điện ảnh, không phải là một bộ phim tài liệu, nhiệm vụ của nó không phải là tái tạo 100% sự kiện, nhiệm vụ của nó là 100% cảm xúc ở trong đó. Mưa đỏ có thể đã thay đổi chi tiết A hoặc lược bỏ nhân vật B, nhưng nó đã bắt chọn được cái không khí của 81 ngày đêm đó. Nó bắt chọn được sự hỗn loạn, sự hy sinh và nỗi sợ hãi. Đó mới là điều quan trọng. Thứ hai, tranh cãi về việc tuyên truyền. Tôi thấy thật buồn cười khi ai đó gọi đây là một bộ phim tuyên truyền. Một bộ phim tuyên truyền sẽ tô hồng phe ta và quỷ hóa phe địch. Còn Mưa đỏ, họ làm điều ngược lại. Nó cho thấy sự sợ hãi và mất mát của phe ta, và nó dám nhân tính hóa phe bên kia. Đây không phải là một bộ phim tuyên truyền, đây là hòa giải. Một bộ phim đang nói rằng dù ở bên nào, họ cũng đều là người Việt Nam và họ đều là nạn nhân của cuộc chiến tàn khốc đó. Bất kỳ ai khi xem phim Mưa đỏ mà chỉ nhìn thấy lỗi logic hay là tuyên truyền thì họ đã bỏ lỡ toàn bộ thông điệp nhân văn vĩ đại nhất của bộ phim này rồi. Chúng ta đã thấy Mưa đỏ sử dụng các nguyên mẫu để xây dựng một tập thể, sử dụng các biểu tượng để tạo ra một không gian bi tráng và sử dụng một vòng cung nhân vật để thể hiện sự mất mát. Kỹ thuật đã hoàn hảo, nội dung đã sâu sắc, nhưng rốt cuộc tất cả những điều này có ý nghĩa gì với chúng ta, những người đang sống trong hòa bình? Chúng ta sẽ cùng trả lời câu hỏi đó trong phần tiếp theo nhé. Chúng ta đã dành phần lớn thời gian để mổ xẻ Mưa đỏ. Chúng ta đã nói về kỹ thuật chia sẻ ánh sáng, về màu đỏ và về dòng sông Sin. Nhưng tại sao chúng ta phải làm vậy? Tại sao một bộ phim về cuộc chiến cách đây hơn 50 năm lại có thể phá vỡ mọi kỷ lục phòng vé, cán mốc hơn 700 tỷ đồng, thu hút 7 triệu lượt xem và được chọn để làm đại diện Việt Nam tham dự giải Oscars? Và câu trả lời nằm ở đây. Đầu tiên, hãy giải quyết về vấn đề lớn. Tại sao Mưa đỏ lại thành công về mặt thương mại? Trong một thế giới đầy bão hòa bởi phim siêu anh hùng và các phim bom tấn giải trí, tại sao khán giả trẻ lại chọn cách trả tiền để xem là một bi kịch lịch sử? Câu trả lời, bởi vì Mưa đỏ lần đầu tiên đã thành công trong việc trở thành một cây cầu nối. Trước các bộ phim về chiến tranh trước đây dù hay, nhưng thường bị khán giả trẻ nhìn nhận là có thể là định kiến, phim nhà nước, tuyên truyền, khô khan. Mưa đỏ đã phá vỡ định kiến đó. Như chúng ta cũng đã phân tích ở trong chương 3, Đặng Thái Huyên không là một bộ phim tài liệu, bà ấy là một bộ phim sự thật cảm xúc. Bà ấy không dùng những diễn viên gạo cội, bà ấy dùng những người trẻ, Đỗ Nhật Hoàng, Lê Hạ Anh, Trọng Lân vân vân để đóng vai những người trẻ. Bà ấy không tô hồng chiến tranh mà bà ấy cho thấy sự tàn khốc và sợ hãi. Bà ấy không quỷ hóa phe bên kia mà bà ấy nhân tính tất cả. Và kết quả là gì? Thế hệ 9X 2X đến rạp không phải vì nghĩa vụ xem phim lịch sử. Họ đến vì họ thấy chính mình ở trong đó. Họ thấy sự ngây thơ của Sen, trách nhiệm của Cường và sự kiên cường của Hồng. Và khi họ khóc, họ đã vô tình kết nối được với cảm xúc của ông cha mình. Và Mưa đỏ không phải là một bộ phim, nó là một sự kiện văn hóa. Nó là lần đầu tiên thế hệ sinh ra trong hòa bình có thể cảm nhận được nỗi đau thực sự của thế hệ chiến tranh. Và đó là lý do tại sao mà nó thành công. Nó đã lấp đầy khoảng trống lịch sử giữa các thế hệ. Sau khi qua 4 chương, chúng ta đã có thể khẳng định được rằng chiến tranh 81 ngày đêm tại thành cổ Quảng Trị là một bi kịch vĩ đại, nhưng cũng là một bản anh hùng ca vĩ đại. Làm thế nào mà khiến một câu chuyện gần như là tất cả mọi người đều chết? Nếu làm theo kiểu Hollywood, bạn sẽ chọn một người sống sót và biến anh ta trở thành một anh hùng. Nhưng Đặng Thái Huyên thì khác. Đặng Thái Huyên mà chọn một con đường dũng cảm hơn. Bà ấy hiểu rằng vinh quang của thành cổ năm 1972 không thuộc về một cá nhân nào, nó thuộc về tất cả những người đã ngã xuống. Bằng cách chia sẻ ánh sáng cho tất cả bọn họ, kịch bản đã làm một điều phi thường. Phim biến sự hy sinh trở thành một nhân vật chính. Khi Cường ngã xuống, chúng ta đau đớn. Khi Sen ngã xuống, chúng ta tan nát. Và khi Tạ ngã xuống, chúng ta tuyệt vọng. Bộ phim không cho chúng ta một người hùng duy nhất để bám víu. Nó bắt chúng ta phải chịu đựng nỗi đau mất mát của tất cả bọn họ. Và đây là một triết lý cuối cùng. Mưa đỏ không phải là một bộ phim về chiến tranh, nó là một bộ phim về sự bất tử. Những người lính đó,
Họ biết mình sẽ chết. Họ không chiến đấu để sống sót, mà họ chiến đấu về cái ý nghĩa, cái chết mà họ được ghi nhận. Họ đã tan vào đất, tan vào dòng sông Thạch Hãn mà chúng ta đã phân tích. Bằng cách làm bộ phim này, Đặng Thái Huyền đã làm một nghi lễ. Bà ấy vớt những linh hồn đó vô danh từ dòng sông Sin và trao cho họ sự bất tử trên màn ảnh rộng. Chủ nghĩa anh hùng vô danh có nghĩa là tên của bạn có thể bị lãng quên, nhưng sự lựa chọn của bạn sẽ sống mãi. Đó là thông điệp vĩ đại nhất của bộ phim Mưa Đỏ. Với tư cách là một nhà phê bình, công việc của tôi là phải đưa ra một phán quyết cuối cùng. Kịch bản và cấu trúc 9,5 trên 10 vì sự dũng cảm khi phá vỡ cấu trúc anh hùng cá nhân và sự tinh tế trong việc hòa giải dân tộc. Đạo diễn hình ảnh 10 trên 10, một kiệt tác về mặt cảm xúc, kỹ thuật và nghệ thuật sắp đặt. Đặng Thái Huyền đã chứng tỏ mình là một trong những đạo diễn vĩ đại nhất của thời đại này. Diễn xuất, tập thể 9,5 trên 10. Sự đồng đều là sự tận hiến của dàn diễn viên trẻ đã tạo nên một linh hồn cho bộ phim. Còn về thông điệp và sự tác động 10 trên 10. Nó vượt qua một bộ phim, nó là một di sản. Mưa Đỏ không chỉ là một bộ phim về chiến tranh hay nhất của Việt Nam trong 30 năm qua, nó là một tượng đài điện ảnh, một tác phẩm bắt buộc phải xem để hiểu về giá trị văn hóa và sự hòa bình và sự hy sinh thầm lặng để tạo nên đất nước này. Luận điểm của tôi đã rõ ràng, Mưa Đỏ là một kiệt tác về chủ nghĩa anh hùng vô danh. Còn luận điểm của bạn là gì? Bạn có đồng ý với phân tích của tôi hay không? Hãy cho tôi thấy tư duy của bạn ở phần bình luận nhé. Và đừng quên nhấn đăng ký để chúng ta cùng bàn luận về điện ảnh nhé.